Mến chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tài Nha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho quý vị một cái món ăn từ đậu hũ thơm ngon, đơn giản và hấp dẫn quý vị ơi. Cái món này là món đậu hũ khô quẹt. Đó, để thực hiện như thế nào thì mời các bạn vào bếp. Rồi trước tiên như mọi lần thì mình cũng sẽ giới thiệu cái nguyên liệu. Nguyên liệu thì rất là đơn giản, gồm có 2 miếng đậu hũ trắng. Rồi quý vị có thể sử dụng với hành lá nè, củ hành tím, ớt nha. Rồi bên cạnh đó là những cái nguyên liệu thông thường thôi, cái gia vị như là nước mắm, chai, đường, muối, bột ngọt, tương ớt. Rồi đầy đủ rồi, chúng ta bắt đầu làm. Về đậu hũ thì mình có thể sử dụng đậu hũ trắng hoặc là đậu hũ vàng chiên rồi cũng được, nhưng mình thì mình thích sử dụng những cái đậu hũ trắng để mình chiên lại ha quý vị, nó sẽ ngon. Tại mình chiên tại nhà. Rồi bây giờ củ hành tím thì mình cũng cắt ra luôn. Nếu quý vị nào mà không dùng hành lá thì chúng ta có thể sử dụng hành bao rô hay là kiệu rồi cũng được nha quý vị. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái phần hành lá này ra. Mình sử dụng một ít lá với cái gốc lên để cho nó thơm ha quý vị. Cái phần gốc thì nó hơi cứng, chúng ta đập dập rồi chúng ta cắt. Rồi chúng ta cắt một phần thôi ha, đủ dùng được rồi. Rồi bây giờ mình sẽ bắt một cái chảo lên để bắt đầu mình làm ha quý vị. Công đoạn đầu tiên á, để cho đậu hũ của mình nó vàng á, mà nó ngon, nó không bị nát khi chúng ta kho á, thì các bạn bắt cái chảo lên, đợi chảo nóng thì mình sẽ cho dầu vào nha. Cho lượng dầu vừa đủ thôi, đừng có ít quá. Nếu quý vị cho ít quá thì chúng ta chiên cái miếng đậu hũ của mình á, nó sẽ không có vàng giòn và nó ngon ha. Nó dễ rút dầu vô đậu hũ lắm. Để nhiều chút xíu. Rồi mình chiên cho nó vàng đều hết nha quý vị. Trong lúc chiên thì chúng ta chiên với lửa vừa thôi, và chúng ta sẽ đảo đậu hũ từ từ gì nè. Đó, đảo cho nó vàng đều hết 4 mặt luôn. Nếu quý vị sử dụng một cái chảo nhỏ nhỏ chút xíu nữa thì chúng ta để dầu nhiều chút xíu nữa thì cái miếng đậu hũ của mình nó sẽ vàng và nó ngon hơn nha quý vị. Như chúng ta để gì thì chúng ta chịu khó chúng ta chở nó cho nó vàng vàng là được rồi quý vị. Rồi bây giờ nó vàng tương đối hết rồi nè quý vị ơi. Nó vàng đều đều hết là được rồi. Như vậy thì miếng đậu hũ của mình nó sẽ không bị nát hết quý vị. Rồi bây giờ mình sẽ gấp ra. Gấp ra dĩa để mình để kiêng ở ngoài hết quý vị. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng một cái chảo khác để mình kho ha. Mình kho cái chảo vừa vừa nhỏ nhỏ vừa với 2 miếng đậu hũ thôi thì nhìn nó sẽ hấp dẫn hơn. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo lên và mình đợi cái chảo nóng, mình cũng cho dầu vào luôn. Lúc dầu nó đã sôi ụng lên như thế này nè, nó quý vị xem nè, nó sôi như thế này là được ha. Lúc mà dầu sôi rồi, để cái màu kho nó đẹp á, các bạn cho mình khoảng nửa muỗng đường, nửa muỗng canh đường vào. Rồi chúng ta khuấy nhẹ nhẹ nha. Khi mà đường chuyển qua cái màu cánh gián như thế này thì mình tắt bếp. Tắt bếp nha các bạn. Sau đó mình cho cái phần củ hành tím vào. Đó, mình đảo sơ nhẹ cho nó thơm thơm vàng vàng thơm chút xíu nha quý vị. Các bạn mà để lửa nữa là dầu nó sẽ bị khét nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần nước kho vào nha. Mình làm. Rồi 2 muỗng nước mắm chai nha quý vị. Nước mắm này là nước mắm chai. Các bạn lại những cái tiệm đồ chai thì người ta sẽ có bán nha. Nhiều bạn hỏi món chay tại sao có nước mắm, mà nước mắm này thực tế là nước mắm chai. Rồi 2 muỗng nước mắm chai và 6 muỗng nước. 6 muỗng nước nha các bạn. Rồi đã đủ 6 muỗng nước rồi. Nó bây giờ thì bạn có thể bắt bếp lên lại để đun cho nó sôi cái phần nước này nè các bạn. Rồi chúng ta quậy cho nó tan nha, tan cái phần cái màu á cho nó đều đó các bạn.
Rồi, như vậy là được rồi. Rồi, bây giờ là tiếp theo nữa. Rồi chúng ta cũng bắt đầu chúng ta nêm nếm ha. Mà đợi nó sôi lên rồi đi. Thì chúng ta hãy nêm nếm. Khi nước sôi lên thì chúng ta hạ lửa nhỏ nhỏ lại chút xíu. Nó bớt sôi chút xíu cái gì. Thì chúng ta sẽ nêm nếm cái gia vị vào. Ở đây mình sẽ cho hạt nêm chai từ nấm nha. Khoảng nửa muỗng canh hạt nêm chai từ nấm. Tiếp theo là đường. Đường thì tùy quý vị ăn ngọt nhiều hay ngọt ít đó. Các bạn trước tiên bỏ vô 1 muỗng trước đi. Đó, rồi nêm nếm coi vừa khẩu vị gia đình mình chưa. Mình thì mình để 2 muỗng mới vừa nha. Cái món này thì mình thích ăn nó hơi ngọt ngọt mặn mặn để mình chấm rau nó mới ngon. Đó, mình thì mình cho 2 muỗng. Thì các bạn tùy gia đình mình có thích ăn ngọt nhiều hay không á. Thì mình cho ít lại, trước tiên thì mình cho 1 muỗng thôi. Rồi mình nêm nếm trước rồi mình hãy cho thêm nha. Để tránh nó bị ngọt. Rồi bây giờ mình cho thêm khoảng nửa muỗng tiêu vào cho nó thơm. Tiếp theo nữa là mình sẽ cho nửa muỗng tương ớt. Rồi mình khuấy cho nó đều luôn nha quý vị. Đó, cho nó tan đều mấy cái thành phần gia vị này nè. Rồi lúc này mình để lửa vừa vừa thôi. Sau đó thì mình sẽ cho cái phần tàu hũ vào. Phần đậu hũ mình chiên nó vàng vào nè quý vị. Đó, quý vị xem nè, rất là hấp dẫn. Rồi thì mình cứ trở qua trở lại chút xíu cho nó thấm. Và lúc này các bạn có thể hạ lửa nhỏ xuống. Hạ lửa nhỏ xuống nha. Và mình kho từ từ thôi. Đến khi mà nước nó hơi kẹo kẹo lại chút xíu nữa là được. Thì lúc kho thì mình sẽ dùng cái muỗng mình lấy cái phần nước á. Mình chan lên chút xíu nè. Cho nó thấm đều á quý vị. Rồi bây giờ á, khi mà cái nước nó sệt lại rồi nè. Mình để lửa nhỏ luôn. Mình cho phần hành lá lên trên ha. Quý vị thích ăn tiêu thì có thể bỏ tiêu xanh lên cũng được. Thôi cho cái phần hành lá mình sắc cộng bự bự chút xíu mình để lên trên luôn. Hoặc là cho mấy trái ớt nhỏ nhỏ lên cũng đẹp luôn. Mình thì thích ớt đỏ. Đó, bây giờ nè cái phần nước nè nó sống sánh sền sệt rất là ngon. Cái này mà chấm dưa leo, rau sống hoặc là rau luộc cũng như là mấy cái món rau củ luộc đó quý vị, đều thơm ngon và hấp dẫn ha. Rồi kênh Món Ngon Tại Nhà một lần nữa xin cảm ơn tất cả quý vị và các bạn luôn ủng hộ kênh. Nếu thích nhớ ấn đăng ký, like, share và chia sẻ cho nhiều người xem hơn. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo ạ. Kính chúc quý vị có một bữa cơm thật là ngon và vui vẻ bên gia đình mình ạ.